Xin chào các bạn trader. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một chủ đề mà rất nhiều các anh em đang thắc mắc. Đó là liệu sàn Exnet có giao dịch chỉ số chứng khoán hay không? Và nếu có thì làm thế nào để bắt đầu một cách hiệu quả, đặc biệt dành cho những người mới. Nếu bạn đang đa dạng hóa danh mục, không chỉ chơi Forex hay là vàng, thì chỉ số chính là lựa chọn cực kỳ hấp dẫn. Trong video này, tôi sẽ hướng dẫn toàn tập từ A đến Z, từ khái niệm chỉ số, các chỉ số có trên Exnet, phí, đòn bẩy, cách mở lệnh và cả mẹo quản lý rủi ro khi giao dịch. Cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên, chúng ta cùng tìm hiểu chỉ số chứng khoán là gì. Nói một cách đơn giản, chỉ số chứng khoán hay là index đó là một chỉ số đại diện cho hiệu suất của một nhóm cổ phiếu. Ví dụ US 30 tức là Dow Jones 30 ấy, thì nó đại diện cho 30 công ty lớn nhất của nước Mỹ. US 500 hay là S&P 500 thì nó đại diện cho 500 công ty hàng đầu ở Mỹ. Và DE 30 hay là DAX nó đại diện cho 30 công ty hàng đầu tại Đức, vân vân. Quá trình giao dịch ấy thì thay vì mua từng cổ phiếu nhỏ lẻ, bạn có thể giao dịch biến động giá cả của các chỉ số này. Đây là lý do tại sao các trader rất thích chơi index hay là chơi chỉ số, bởi vì nó phản ánh sức khỏe cả nền kinh tế. Vậy sàn Exnet có hỗ trợ giao dịch chỉ số không? Câu trả lời là có. Sàn Exnet hỗ trợ rất nhiều chỉ số chứng khoán phổ biến bao gồm US 300, US 500, US 100, DE 30, FR 40, UK 100, JP 225 hay là chỉ số Nikkei đấy ạ, HK 50 và khá là nhiều những cái chỉ số khác. Tất cả đều có thể giao dịch trực tiếp trên nền tảng MetaTrader 4, MetaTrader 5 hoặc là app Exnet Trade. Điều tuyệt vời là Exnet cho phép đòn bẩy linh hoạt, split cạnh tranh và khớp lệnh cực nhanh. Điều này rất quan trọng vì chỉ số thường biến động mạnh theo tin tức kinh tế. Khi chơi các cái sản phẩm chỉ số ở trên sàn Exnet ấy, thì các bạn cần phải lưu ý đến một số những cái thông số như thế này. Đầu tiên đó là các bạn để ý về cái đòn bẩy của các cái sản phẩm. Khi giao dịch các cái chỉ số này ấy, thì đối với các cái sản phẩm như là US 30, US 500, US TAC thì sàn cố định cái đòn bẩy ở mức 1/400. Với các cái sản phẩm khác thì cái đòn bẩy nó sẽ là 1/200. Về split ấy, thì split ở trên sàn thường khá là thấp. Nó có thể là từ vài point và ở một số loại tài khoản thì cái split này thậm chí nó còn bằng 0. Nó khá là cạnh tranh so với thị trường hay là so với các cái sàn Forex khác. Exnet gần đây thì đã giảm chênh lệch trên các cái chỉ số Hoa Kỳ xuống 67% và cung cấp mức giá ổn định nhất trên thị trường, đặc biệt là cho US 30. Đây ạ, các bạn có thể tìm hiểu về thông tin cái split đó trên trực tiếp cái trang chủ của sàn như thế này. Các bạn để ý nhé, chúng ta sẽ có 4 cái loại tài khoản để có thể giao dịch chỉ số, đó là tài khoản Standard, tài khoản Pro, tài khoản Zero và tài khoản Raw Split. Thì đối với loại tài khoản Standard ấy, thì thông thường là cái loại tài khoản này thì nó sẽ có split tương đối là cao so với cái nhóm tài khoản còn lại. Tuy nhiên ấy, thì ở đây các bạn thấy nó cũng chỉ có vài point thôi. Đấy, cái sản phẩm cao nhất ở đây thì nó cũng là 9.9 point. Trung bình nó là như vậy. Cái split này thì nó sẽ thay đổi theo cái thời gian cụ thể nhé, bởi vì nó là một cái giá trị được thả nổi mà. Loại tài khoản này thì khi tính split cao như thế thì nó sẽ không có phí hoa hồng này. Đó. Ký quỹ thì nó như thế này thôi, 0.5%. Đây ạ, swap mua và swap bán thì nó hiển thị cụ thể đối với từng sản phẩm như thế này. Đối với tài khoản Pro thì cái split nó cũng thấp hơn một chút. Đó. Đối với tài khoản Zero thì cái split nó trở về 0. Và đối với tài khoản Raw Split thì cái split nó cũng trở về 0. Tuy nhiên với nhóm tài khoản Raw Split và tài khoản Zero thì ở đây nó cũng sẽ có tính thêm cái phí hoa hồng. Đấy, nó khác so với cái nhóm tài khoản Pro và nhóm tài khoản Standard. Thì hai loại tài khoản này không có phí hoa hồng. Mức dừng với những cái sản phẩm chỉ số giao dịch ở trên sàn Exnet thì nó cũng đều là 0%. Tuy nhiên nói về cái mức dừng này ấy, thì các bạn cũng cần phải lưu ý đó là các cái giá trị trung bình này mà được xây dựng ở trong cái bảng trên ấy thì nó có thể thay đổi và có thể không dành cho các nhà giao dịch sử dụng một số những cái chiến lược giao dịch tần suất cao hoặc là sử dụng hệ thống cố vấn. Đấy, thì cái này nó ghi cụ thể ở trên trang chủ của sàn luôn. Cụ thể về cái split của các cái sản phẩm ấy thì các bạn có thể theo dõi trực tiếp ở trên cái nền tảng giao dịch. Đây thì trên một cái nền tảng giao dịch như thế này, các bạn mở trong cái phần Market Watch nhé, hiển thị thông tin về các cái chỉ số ra. Thì cái phần split nó sẽ là một cái cột như thế này. Đấy, các bạn muốn hiển thị cái cột split đó ra thì các bạn chuột phải nó lên màn hình này. Đấy, các bạn chọn vào cái phần column này. Sau đó các bạn chọn đến split. Đấy, thì nó sẽ hiện cái cột split như thế này. Đó.
Thế thì nhìn vào đây các bạn sẽ thấy được là cái biến động của split này ở những cái khoảng thời gian khác nhau. Và lưu ý là nó đang áp dụng trên cái tài khoản mà các bạn đang đăng nhập. Với cái tài khoản mà tôi đang đăng nhập ở đây thì nó là một cái tài khoản do split, cho nên là các cái split ở đây thì cơ bản là nó đều rất là thấp. Đấy, trừ một số những cái sản phẩm này. Đấy ạ. Tiếp theo là về phí qua đêm hay là phí swap. Nếu các bạn giữ lệnh qua đêm, tức là giữ lệnh sang ngày hôm sau ấy, thì bạn sẽ bị tính phí này. Hoặc bạn cũng có thể được hoàn phí tùy theo hướng giao dịch. Giá trị của phí qua đêm thì có thể được cập nhật hàng ngày. Và trong trường hợp bạn sử dụng các cái tài khoản Hồi giáo thì bạn có thể được miễn phí phí qua đêm. Về tài khoản Hồi giáo thì các bạn có thể tìm hiểu thêm ở trên trang chủ của sàn. Hoặc nếu như các bạn có nhu cầu tìm hiểu kỹ hơn thì các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và giải đáp thêm cho các bạn nhé. Về thời gian mở cửa đối với các cái sản phẩm giao dịch thì các cái sản phẩm chỉ số được giao dịch ở trên sàn ấy thì nó có cái thời gian đóng mở cửa là khác nhau. Tuy nhiên, hầu hết các cái khoảng thời gian ở các ngày trong tuần thì các bạn đều có thể giao dịch được những cái sản phẩm chỉ số này. Muốn tìm hiểu cụ thể về cái khoảng thời gian giao dịch với một cái sản phẩm nào đó cũng như là một số những cái thông tin khác, chẳng hạn như là phí qua đêm, thì các bạn có thể vào trong cái phần Market Watch này. Đấy, các bạn đến trực tiếp cái sản phẩm mà các bạn muốn tìm hiểu nhé. Các bạn chuột phải lên nó, các bạn chọn đến Specification. Đây ạ. Thì nó sẽ hiển thị thông tin của cái sản phẩm mà các bạn vừa mới chọn. Thì ở đây tôi đang chọn đến cái sản phẩm US30 và chúng ta sẽ kéo xuống phía dưới để xem thông tin của nó này. Đấy. Thì ở đây các bạn có thể thấy cái phần section này nó sẽ ghi cho chúng ta những cái ngày mà chúng ta có thể hoạt động. Từ thứ hai cho đến thứ sáu, từ thứ hai cho đến thứ năm. Đấy, thì chúng ta sẽ có cái khoảng thời gian nó tương tự như nhau và nó ghi cụ thể ở đây ạ. Nó sẽ mở cửa từ 0 giờ cho đến 21 giờ này. Đấy, sau đó là mở cửa tiếp từ 22 giờ cho đến 24 giờ này. Đó. Đây ạ. Các bạn có thể chơi trong cái khoảng thời gian này. Vào chủ nhật thì các bạn có thể chơi trong cái khoảng thời gian là từ 22 giờ cho đến 24 giờ. Và thứ sáu thì các bạn có thể giao dịch trong cái khoảng thời gian là từ 0 giờ cho đến 20 giờ. Và lưu ý cái khoảng thời gian mà nó ghi ở đấy thì nó ghi theo cái mốc thời gian đó là GMT cộng 0. Tính theo giờ Việt Nam thì các bạn sẽ cộng 7 vào những con số này. Ví dụ chủ nhật ở đây nó ghi là 22 giờ cho đến 24 giờ. Các bạn cộng 7 vào ấy, thì nó sẽ là 5 giờ sáng hôm sau, đúng không ạ? Cho đến 7 giờ sáng. Đấy, thì các bạn hình dung chỗ này nó là như vậy. Liên quan đến phí qua đêm thì các bạn có thể tìm hiểu trong cái phần này. Đấy. Thì phần trước cũng đã có nói rồi, cái giá trị này thì nó sẽ thay đổi trong những cái khoảng thời gian khác nhau. Nếu như nhìn vào đây rồi mà các bạn cũng chưa thực sự hiểu những cái thông tin này nó là như thế nào ấy, thì các bạn có thể test trực tiếp nó trên các cái tài khoản demo. Đấy, thì ở đây tôi đang có một cái tài khoản demo nhá. Đấy, tôi mở những cái thông tin của cái sản phẩm lên này. Trước đó thì tôi cũng đã test một cái sản phẩm cổ phiếu. Bây giờ thì tôi sẽ test cái sản phẩm chỉ số cho các bạn xem. Ví dụ với cái sản phẩm đây, cái US30 là cái mà tôi đang mở như thế này. Đấy, tôi sẽ giao dịch một lót đi. Đây ạ, tôi thực hiện một cái lệnh mua với cái sản phẩm này. Thế thì khi các bạn thực hiện một cái lệnh mua như thế thì các bạn để qua đêm, thì các bạn sẽ biết được là cái phí swap này nó tính như thế nào. Đấy, phí swap này là phí qua đêm đấy ạ. Thế còn khi các bạn chốt cái lệnh này chẳng hạn. Đây, thì trước đó tôi cũng đã test một số các cái lệnh này. Đấy, thì khi các bạn chốt như thế thì các bạn sẽ thấy được là cái phí commission mà các bạn cần phải chi trả cho cái lệnh này. Đấy, 0.5 lot nhé. Thì cái commission nó là 1 đô. Đấy, thì như vậy là chúng ta sẽ có thể kiểm tra được những cái phí mà chúng ta cần phải chi trả cho một cái lệnh cụ thể. Cụ thể hơn nữa về những cái thao tác để các bạn có thể giao dịch các cái sản phẩm chỉ số này ấy, thì để có thể thực hiện được những cái lệnh như tôi vừa mới thao tác ở đấy thì trước tiên các bạn cần phải có các cái tài khoản giao dịch trước đã. Và lưu ý là trên sàn Exnet ấy thì sàn có hỗ trợ cho chúng ta 5 cái loại tài khoản khác nhau. Tuy nhiên với cái sản phẩm chỉ số thì nó sẽ chỉ hỗ trợ giao dịch ở trên 4 loại tài khoản thôi. Đó là tài khoản Standard, tài khoản Pro, tài khoản Zero và tài khoản do Split. Sau khi mở các cái tài khoản đó rồi thì các bạn sẽ có được những cái thông tin như là mã ID của tài khoản, server của tài khoản và mật khẩu của tài khoản. Tiếp theo đó thì các bạn tải và cài đặt cái nền tảng giao dịch mà các bạn muốn sử dụng. Đấy, ví dụ các bạn mở tài khoản trên nền tảng MetaTrader 5 thì các bạn sẽ tải cái bộ cài của MetaTrader 5 về. Tải cái bộ cài đó thì các bạn lên trang chủ của sàn đây ạ. Đây ạ, ví dụ tôi đang trên trang chủ của sàn nhá, tôi sẽ chọn đến cái phần nền tảng này. Tôi chọn đến MetaTrader 5. Bởi vì trước đó thì tôi đã mở tài khoản trên cái nền tảng MetaTrader 5 này mà. Sau đó thì tôi sẽ bấm vào tải xuống MetaTrader 5, cài đặt cái phần mềm này ra.
Sau khi cài đặt cái phần mềm này ra thì chúng ta sẽ vào trong cái phần Navigator này. Các bạn có thể đến cái phần View, chọn đến Navigator để hiện cái này ra. Rồi, đến cái phần này các bạn chọn đến mục Account, các bạn chuột phải lên nó, chọn vào Login to Change Account. Nhập thông tin mã ID của tài khoản, mật khẩu của tài khoản và server của tài khoản, sau đó bấm OK thì chúng ta sẽ đăng nhập được vào trong tài khoản như thế này. Khi đăng nhập được vào trong tài khoản rồi á thì nếu như tài khoản có tiền thì chúng ta sẽ có thể tiến hành giao dịch được. Và một cái lời khuyên ở đây đó là các bạn hãy mở những cái tài khoản demo để giao dịch trước nhé. Đấy. Thế thì chúng ta sẽ có thể giao dịch trên những cái tài khoản demo để xem là cách thức giao dịch những cái sản phẩm này cũng như là một số những cái đặc điểm với một cái sản phẩm cụ thể. Ở trong thời lượng của video thì tôi không thể nêu kỹ về từng cái sản phẩm được. Tuy nhiên là các bạn có thể tìm hiểu các cái sản phẩm đó một cách rất là chi tiết bằng cách là sử dụng các cái tài khoản demo. Về số lượng các sản phẩm chỉ số mà các bạn có thể giao dịch được ở trên sàn Exnet ấy, với một cái tài khoản cụ thể nhé. Đấy, thì các bạn có thể chuột phải lên cái phần Market Watch này, các bạn chọn đến cái phần Symbol này. Đấy. Rồi các bạn chọn đến giúp tôi cái phần tương ứng ở đây. Ở đây là tài khoản do Split cho nên là cái mục này nó ghi ở đây là do. Đấy, thế thì một cái tài khoản khác nó có thể là ghi những cái thông số khác nhé. Đấy, thì các bạn có thể vào những cái phần tương ứng như thế. Rồi vào đây rồi các bạn sẽ tìm đến Index, tức là chỉ số. Đấy, thì các bạn sẽ thấy được thông tin về những cái sản phẩm chỉ số trong cái phần này cũng như là một số những cái mô tả chi tiết của cái chỉ số đó. Đấy, thì các bạn sẽ biết được ví dụ cái chỉ số DE30 đó là Germany 30 Index, tức là thông tin về những cái công ty hàng đầu của Đức. Đấy, và cái con số công ty được xếp hạng đó là 30. Đấy, nó lấy 30 cái công ty hàng đầu thôi. Rồi ở đây thì có thông tin liên quan đến các cái công ty của Hồng Kông này. Đấy, rồi là một số những cái công ty của Mỹ, Nhật vân vân. Để hỗ trợ cho các bạn có được những cái kết quả giao dịch tốt khi giao dịch với những cái sản phẩm chỉ số này thì ở đây tôi giới thiệu đến các bạn một số những cái mẹo giao dịch chỉ số. Các bạn có thể vận dụng những cái mẹo này để có thể cải thiện được cái chất lượng giao dịch của mình. Thứ nhất đó là khi giao dịch chỉ số thì các bạn nên theo dõi cái lịch kinh tế. Các cái chỉ số ấy, thì nó thường phản ứng mạnh với tin tức như là lãi suất của Fed, tin tức về GDP, báo cáo việc làm, vân vân. Thứ hai đó là các bạn cần phải biết cách quản lý vốn. Đấy, các bạn không nên dùng cái đòn bẩy quá cao. Và với một cái lệnh giao dịch cụ thể thì các bạn nên để rủi ro cho cái lệnh đó là 1 cho đến 2% tài khoản cho mỗi lệnh thôi. Khi này thì các bạn sẽ có được những cái cơ hội để có thể làm lại. Chẳng may cái lệnh giao dịch của các bạn nó không đúng. Thế còn nếu như mà các bạn giao dịch một cái lệnh nó chưa chính xác rồi, một cái lệnh nó đi ngược xu hướng mà các bạn lại cứ giữ lệnh thì càng ngày cái vốn của các bạn nó sẽ càng bị mất đi và đến cuối cùng sẽ là cháy tài khoản. Tiếp theo nữa đó là các bạn nên giao dịch theo cái xu hướng chính. Đừng cố bắt đỉnh, bắt đáy với cái sản phẩm này. Với các cái sản phẩm chỉ số thì nó thường có một cái xu hướng dài hạn khá là rõ ràng, bởi vì nó sẽ phụ thuộc vào sức mạnh của nền kinh tế, đúng không ạ? Cho nên khi các bạn đã có những cái sự phân tích về lịch kinh tế cũng như là phân tích về thị trường rồi thì các bạn sẽ nắm được xu hướng dài hạn của nó và hãy cố gắng để có thể giao dịch theo cái xu hướng đó chứ đừng cố đánh đảo chiều ngược lại. Thứ nữa đó là các bạn nên đa dạng hóa các cái sản phẩm giao dịch. Thay vì bạn chỉ chơi cái sản phẩm US 500 hay là chỉ số S&P 500 thì bạn có thể theo dõi thêm những cái sản phẩm khác như là DE30 hoặc là JP225 để có thể tận dụng nhiều những cái cơ hội hơn ở thị trường. Tuy nhiên ở chỗ này thì các bạn đa dạng hóa nhưng mà cũng đừng đa dạng hóa quá nhé. Bởi vì nếu như mà các bạn đa dạng hóa giao dịch quá nhiều những cái sản phẩm thì các bạn sẽ rất là khó để có thể kiểm soát toàn bộ những cái sản phẩm đó. Và khi không kiểm soát được thì rõ ràng là chúng ta sẽ tăng cái độ rủi ro khi mà chúng ta giao dịch nhiều sản phẩm như vậy. Ở đây thì tôi cũng so sánh một chút về cái sản phẩm chỉ số này so với những cái sản phẩm forex khác để các bạn có thể nắm được những cái đặc điểm của các cái sản phẩm khác nhau. Đối với sản phẩm forex thì nó là những cái sản phẩm có cái sự biến động khá là mạnh theo tin tức tiền tệ. Nó thường là sẽ có cái tính thanh khoản rất là cao. Đối với sản phẩm chỉ số thì nó biến động theo sức khỏe của nền kinh tế, các cái báo cáo tài chính hoặc là những cái thông tin về chính trị toàn cầu. Và với sản phẩm forex thì nó sẽ phù hợp hơn với giao dịch scalping hoặc là intraday, tức là giao dịch trong ngày. Thế còn với các cái sản phẩm chỉ số thì nó sẽ phù hợp hơn với giao dịch swing hay là position trading. Tức là gì ạ? Chúng ta sẽ giao dịch ở những cái khung thời gian lớn. Và lúc này các bạn giao dịch một lệnh thì có thể là một vài ngày sau hoặc là thậm chí một vài tuần sau các bạn muốn chốt lệnh. Tất nhiên các bạn cũng hoàn toàn có thể giao dịch trong ngày nhé. Nhưng mà chúng ta hãy nghĩ đến một cái xu hướng kiếm tiền dài hạn hơn với những cái sản phẩm chỉ số này.
Vâng, như vậy là chúng ta vừa mới cùng nhau khám phá những cái thông tin liên quan đến chỉ số ở trên sàn Xnet. Tóm lược một số thông tin đã giới thiệu như được thể hiện ở trên màn hình. Hy vọng rằng với những thông tin trên thì các bạn đã có thể tự tin hơn khi giao dịch các cái sản phẩm chỉ số ở trên sàn. Bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên nhấn like, subscribe để có thể nhận thêm nhiều hướng dẫn chi tiết về trading. Và hãy để lại bình luận nếu bạn muốn mình làm thêm những cái video phân tích cụ thể về một cái sản phẩm chỉ số nào đó như là US 500 hay là DE30 nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.